Sau khi rời những thác nước tuyệt đẹp ở Nghi Lan, không ngẫu nhiên Huduvi lại đưa các bạn đến nơi này. Vậy nơi đây có gì đặc biệt? Chỉ khi nhìn từ vệ tinh mới giải mã được hết hình dáng lạ kỳ của nó. Có những nơi vẻ đẹp của nó không nằm ở sự choáng ngợp, mà nằm ở cảm giác bình yên đến mức khiến người ta muốn thời gian chậm lại. Và hồ hoa mai, Mai Khu Lake, ở vùng đất Nghi Lan, Đài Loan, chính là một nơi như thế. Tưởng tượng một buổi sáng sớm, khi lớp sương mỏng còn lững lờ trôi trên mặt nước. Tiếng chim đầu ngày vang lên giữa những triền rừng xanh mướt. Con đường nhỏ dài, gần 4 km, trộn quanh hồ vẫn còn động hơi sương, nơi vài người thong thả đạp xe, vài người lặng lẽ tản bộ, và đâu đó là tiếng mái chèo khẽ chạm vào mặt nước tĩnh lặng. Người ta kể rằng, nếu đến đây vào một buổi bình minh thật sớm, đứng thật yên bên bờ hồ, bạn có thể nghe thấy cả tiếng thì thầm của núi rừng. Có lẽ cũng chính vì thế mà nhiều người tin rằng nơi đây từng là một món quà bí mật mà thiên nhiên dành riêng cho vùng đất Nghi Lan. Đến khi chiều buông, ánh hoàng hôn bắt đầu phủ vàng lên mặt nước. Cả hồ như biến thành một tấm gương khổng lồ, phản chiếu mây trời và những triền đồi bao quanh, tạo nên một khung cảnh lãng mạn đến mức khó tin là có thật. Thoạt nhìn, Mai Khu Lake chỉ đơn giản là một hồ nước đẹp. Một nơi để đi dạo, đạp xe, chèo thuyền, hay chỉ để ngồi thật lâu và tận hưởng bầu không khí trong lành. Nhưng rồi, khi góc nhìn bắt đầu rời xa mặt đất, một câu hỏi bất ngờ xuất hiện. Bạn có nhận ra điều gì kỳ lạ về hình dáng của hồ không? Tại sao một hồ nước tự nhiên lại có thể cân đối đến mức gần như hoàn hảo? Tại sao những đường cong ấy lại mềm mại, đối xứng, như thể đã được một bàn tay vô hình cẩn thận sắp đặt từ trước? Liệu đây chỉ là một sự trùng hợp hiếm có của tự nhiên? Hay có người đã từng âm thầm can thiệp để tạo nên một tuyệt tác giữa lòng thung lũng? Hãy thử nhìn kỹ thêm một lần nữa và tự đưa ra câu trả lời của riêng bạn. Bởi chỉ khi vệ tinh bắt đầu nâng góc nhìn lên cao, bí mật của hồ hoa mai mới dần được hé lộ. Từ không gian, toàn bộ đường viền của hồ hiện ra rõ ràng hơn bao giờ hết. Không còn chỉ là một mặt hồ phẳng lặng, mà là một hình khối đối xứng kỳ lạ với những nhánh nước uốn cong nhẹ nhàng, tỏa ra như những cánh hoa đang nở giữa thung lũng xanh. Và cũng chính vì hình dáng ấy mà người ta đã đặt cho nơi này cái tên Hoa Mai. Một hồ nước mang hình bóng của một bông mai khổng lồ, mà nếu chỉ đứng bên bờ, có lẽ bạn sẽ không bao giờ nhận ra. Giải mã hiện tượng này, câu trả lời đầu tiên nằm ở chính địa hình thung lũng nơi hồ được hình thành. Qua hàng ngàn năm, dòng nước len lỏi giữa những triền đồi thấp, chia tách thành nhiều hướng, rồi lại hội tụ một cách tự nhiên, vô tình tạo nên một cấu trúc cân bằng hiếm thấy. Nhưng thiên nhiên chưa phải là lời giải thích duy nhất. Qua nhiều năm, con người đã xây dựng những tuyến đường đi bộ, đường xe đạp, quy hoạch khu du lịch và nông nghiệp bao quanh hồ. Dù không hề tạo ra hồ nước này, nhưng chính những đường nét mà con người thêm vào đã vô tình làm nổi bật hơn vẻ đối xứng vốn có của thiên nhiên. Giống như đặt một chiếc khung hoàn chỉnh quanh một tác phẩm nghệ thuật đã tồn tại từ rất lâu. Nhìn từ vệ tinh, ranh giới giữa thiên nhiên và bàn tay con người dường như mờ đi. Ta không còn thấy đơn thuần một hồ nước. Ta đang nhìn vào một sự giao thoa kỳ diệu giữa địa hình, ánh sáng, thời gian và góc nhìn. Và có lẽ đó mới chính là điều khiến hồ hoa mai trở nên cuốn hút đến vậy. Một vẻ đẹp mà nếu chỉ đứng dưới mặt đất, bạn sẽ thấy nó bình yên. Nhưng chỉ khi rời xa mặt đất, nhìn xuống từ không gian, bạn mới nhận ra rằng thiên nhiên đôi khi cũng có thể tạo nên những hình khối hoàn mỹ đến mức khiến con người phải ngỡ ngàng. Nhưng nếu muốn nhìn hồ hoa mai trọn vẹn hơn nữa, có một nơi mà bạn nhất định phải bước đến.
Đó là đền Tam Thanh, hay còn được biết đến với tên gọi Sanchin Temple, nằm lặng lẽ trên sườn đồi phía trên hồ. Từ bờ hồ, phải mất khoảng 30 phút đi bộ men theo con dốc quanh co để lên tới nơi. Đó không chỉ là một đoạn đường leo núi nhẹ nhàng, mà còn là hành trình để từng bước tách mình khỏi sự nhộn nhịp bên dưới, tiến dần vào một không gian tĩnh lặng hơn. Càng lên cao, khung cảnh càng mở rộng. Những tán cây rì rào trong gió, tiếng chim vọng lại giữa triền núi. Rồi khi chạm đến đỉnh dốc, toàn bộ hồ Hoa Mai bất ngờ hiện ra phía dưới. Từ đây, mặt hồ trông như một tấm gương xanh khổng lồ, nằm gọn giữa lòng thung lũng, ôm trọn bởi núi non và rừng cây. Và chính nơi có góc nhìn đẹp ấy, người Hòa đã dựng nên đền Tam Thanh. Nhưng Tam Thanh là gì? Trong tín ngưỡng đạo giáo, một trong những hệ tư tưởng và tôn giáo lâu đời nhất của Trung Hoa, Tam Thanh là ba vị thần tối cao, được xem như ba biểu tượng thiêng liêng đại diện cho nguồn gốc của vũ trụ, của trời đất và đạo lý vận hành của muôn vật. Ba vị ấy gồm Ngọc Thanh, tượng trưng cho sự khai sinh của vạn vật; Thượng Thanh, tượng trưng cho trật tự, cân bằng và sự vận hành của trời đất; Thái Thanh, tượng trưng cho trí tuệ, sự giác ngộ và con đường sống hòa hợp với tự nhiên. Nói cách khác, Tam Thanh chính là ba tầng cao nhất của sự hài hòa giữa con người và vũ trụ. Có lẽ vì thế mà người Hoa, ở bất cứ nơi nào có cộng đồng sinh sống, cũng thường xây dựng rất nhiều đền Tam Thanh. Không chỉ để cầu phúc, cầu an, mà còn để nhắc con người nhớ rằng giữa cuộc sống bộn bề vẫn luôn cần một nơi để lắng lại, để tìm sự cân bằng giữa tâm trí và thiên nhiên. Và thật thú vị khi giữa khung cảnh thanh bình của Mai Hua Lake, một ngôi đền mang ý nghĩa sâu sắc ấy lại được đặt đúng trên một ngọn đồi nhìn xuống hồ. Kiến trúc nơi đây cũng mang đậm dấu ấn truyền thống đạo giáo. Những mái ngói cong phúc, những pho tượng thần được chạm khắc tinh xảo, những gam màu đỏ, vàng rực rỡ nổi bật giữa nền xanh của núi rừng. Tất cả tạo nên một cảm giác vừa linh thiêng, vừa gần gũi. Nhiều người đến đây không chỉ để cầu nguyện, mà còn để ngồi thật lâu trước hiên đền, lặng nhìn xuống mặt hồ phía xa, để cảm nhận một sự bình yên rất khó gọi tên. Có lẽ đó cũng là điều khiến đền Tam Thanh trở thành điểm dừng chân hoàn hảo trong hành trình khám phá hồ Hoa Mai. Bởi đôi khi, muốn hiểu trọn vẻ đẹp của một nơi, ta không chỉ cần nhìn nó từ vệ tinh, mà còn cần đứng ở một nơi thật cao, thật tĩnh, để lắng nghe xem thiên nhiên đang muốn kể điều gì. Và đó là điều đặc biệt của hồ Hoa Mai, Nghi Lan mà Hoodoo Discovery mang lại cho các bạn. Các bạn nhớ đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành, vì phía trước vẫn còn vô vàn điều thú vị khác đang chờ đợi đấy ạ. Bây giờ thì Hoodoo xin chào tạm biệt để quay về vũ trụ bao la, chuẩn bị cho chuyến bay tiếp theo đấy ạ.